them down. We believe in the rule of law, not in violence or rioting. Because of the pandemic, horrible, invisible enemy, and despite our tremendous success developing a vaccine years before it was thought evenly remotely possible, nobody thought it was going to be possible. Tổng thống Trump đang có mặt ở biên giới phía Nam và ông đang phát biểu. Ở Nhà Trắng thì cái livestream của Nhà Trắng không có, chúng ta sẽ xem qua broadcasting. Ông vừa mới ca ngợi cái bức tường. Bây giờ ông đang nói tới cái vấn đề hiện nay. And Florida is doing great. Some of them are doing great. Some aren't doing as well, but they have all they can handle, and we get it to them as fast as they need it, and even faster. But they're calling it a medical miracle, and this has been a. Ông đang nói về cái vaccine là phát triển rất là nhanh, mà người ta phải gọi đó là một cái sự mầu nhiệm. Không biết mọi người nghe có rõ không? Cho biết nha. Bây giờ đây thì là cái thời gian để đất nước chúng ta phải chữa lành. Cần phải tôn trọng các cơ quan vi pháp luật. Chúng ta là đất nước tôn trọng pháp luật. Do vậy chúng ta đang ở đây để mà nói chuyện về cái việc làm sao để mà giữ được luật lệ ở đất nước Hoa Kỳ này. Tôi nghĩ rằng các bạn ở đây đó, các bạn ở biên giới, những người hùng. Tôi muốn cảm ơn những người bảo vệ biên giới ở đây. Anh Mark này thật là tốt. Chief Patrol Agent Brian Hastings. Brian, thank you very much. Great job. Giới thiệu ông. He's so happy with it. He said this really works. And most importantly, the brave law enforcement officers who risk their lives every day to protect our families. Và tất cả những người nhân viên đang sẵn sàng hy sinh của họ để mà bảo vệ biên giới an toàn hàng ngày. With us right from the beginning, right, Tom? You knew exactly. He said, "We need a wall." When they were saying, ngay từ đầu thì các anh đã nói rằng là chúng ta cần cái bức tường. Họ đã nhìn thấy luôn cái cảnh người di dân ở đất nước chúng ta. Mọi người ở đây đều là nằm trong một cái sự thành công. Everybody was pouring in at will, working alongside the heroes in this great outdoor space, looking at our wall. We reformed our immigration system and achieved the most secure southern border. Chúng ta đã cải tổ lại cái hệ thống di dân và đã đạt ngăn cản được những cái sự tội phạm ở đất nước. Trong quá nhiều năm, các chính trị gia khi mà tranh cử vào cái chức vụ thì lúc hứa là bảo vệ biên giới nhưng mà họ không có làm. 10 năm trước họ cũng đã hứa hẹn nhưng mà họ không có làm được. All the different chains of title and all the different things we had to go through. Very, very complex and very difficult, but we got it done. But they had it years ago. You remember that better than anybody, right? And they never got it done. Nhiều năm trước họ đã nói rồi mà chẳng bao giờ họ làm. Anh biết rõ hơn tôi cái điều đó. And then ultimately the money was sent back to the federal government. Rồi cuối cùng tiền bạc ngân quỹ đưa trở lại cái ngân sách của liên bang. Tôi giữ cái lời hứa của tôi. Giờ đây thì cái dấu mốc 450 dặm đã được xây dựng. Là một ngày lớn. And I'm used to like a development project where you could walk a wall. You know, 10 acres, 5 acres, 2 acres. Tôi đã từng xây dựng những công trình và đã từng quen cái chuyện mà đi dọc theo những cái bức tường.
incredibly natural. You have the mountains, you have the rivers, you have some very powerful water areas, you have some areas that are virtually impossible to get by. So we didn't need walls everywhere, but where we needed them, because it's been so successful that we've added nearly 300 miles, and that's currently under construction. This was our original wish. Có những cái nơi mà chúng ta không cần phải có bức tường khi mà nó có những cái biên giới tự nhiên như là núi, sông, biển, nhưng mà có những cái nơi mà chúng ta đã đưa vào. In every region that we've built the wall, illegal crossings and drug smuggling have plummeted, absolutely plummeted. In the Rio Grande Valley, crossings have dropped nearly 80%. In Yuma, Arizona, illegal entries have been slashed by 90%. Nhiều nơi thì cái vấn đề ma túy đưa vào đã bị giảm rất nhiều, 80-90% đã cứu được hàng ngàn cái mã sống. Chúng ta cũng ngăn chặn được nhiều cái người di dân bất hợp pháp, phạm tội, giết người. Mấy ngàn thành viên băng đảng MS. Through the landmark reforms we've put into place, we have ended the immigration chaos and reestablished American sovereignty. Our most important reform was ending. Chúng ta đã lập lại được cái chủ quyền của đất nước Mỹ khi mà là tạo được tự do với ta này. Còn tệ hơn là mở bức tường là cái chính sách mà bắt thả. This policy was exploited by vicious criminal organizations who understood the laws better than our people understood them for years, to spread misery and suffering and drugs all across the hemisphere. Những cái tổ chức tội phạm nó còn hiểu rõ cái hệ thống chúng ta còn hơn chúng ta nữa. Doesn't that sound better? One of the biggest loopholes we closed was asylum fraud. Một cái lỗ hổng trong di trú chúng ta mà đã được lấp lại, đó là cái vấn đề gian lận về tị nạn. That you didn't want to have in your country. We instituted a series of historic policy changes to shut down asylum fraud, and that's what we did. This includes the groundbreaking agreement with Mexico known as the Migrant Protection Protocols, or MPP. Under this agreement, if an illegal alien requests asylum, they have to wait in Mexico until their case. Một cái chính sách mới là những người nào muốn mà vào được cái qua diện tị nạn thì họ phải ở đợi ở bên Mexico. Và trong nhiều trường hợp thì chúng ta cảm thấy họ quay trở lại. And especially, I have to say, lives from crime. I want to thank the great president of Mexico. He is a great gentleman. Tôi muốn cảm ơn ông tổng thống của Mexico. President Obrador. He is a man who really knows what's happening, and ông ấy biết chuyện gì đã xảy ra, đang xảy ra. Tôi cảm ơn cái tình bạn cũng như là cái sự làm việc chuyên nghiệp của ông ấy. Đã đưa ra nhiều lính ở biên giới để mà gác cái biên giới phía Nam ở phía bên Mexico. Elements of the wall that make it so successful is we can have far fewer people working now. They can be working on other things. Một trong những cái thành công chúng ta khi xây dựng bức tường, chúng ta không cần phải quá nhiều người làm việc ở cái vùng biên giới nữa mà đưa họ qua làm những cái khâu khác. Đã coi như là tiết kiệm được rất là nhiều nhân lực để mà làm qua cái việc khác. Chúng ta xây dựng những cái hệ thống điện tử trên bức tường này. Northern Triangle, that's Guatemala, Honduras, and El Salvador. Under these critical asylum cooperation agreements, the burden of illegal immigration is now shared all across the region. Now, when an illegal immigrant is arrested at our border, they can be sent to a neighboring country instead of into a U.S. community. Giờ đây thì những người mà bị bắt vượt biên bất hợp pháp thì họ sẽ được phải trả về và những nơi
First month, của họ chứ không phải đưa vào các cái cổng these trồng của gentlemen nước Mỹ. right here came to me. They said they won't take them back. They came. They may be murderers. They may be cartel heads. They may be some really vicious Khi họ people. tới đây, họ có thể là những cái Just người welcome mà them tội back. phạm là giết And I người stopped all hoặc payments là to buôn those countries. ma I túy. stopped everything going to those countries. And after it was stopped for about a month, you remember? After it was stopped for about a month, they called. They said, we'd love to have them back. And I never gave them as much money as they were getting, by the way, but they got some. It was amazing. And you people know better than anyone. They wouldn't take them back. We'd have planes flying over, loaded up with people that we didn't want here. And they'd say, don't ever even think about landing that plane. And they'd take them by boat and they'd take them by bus and they wouldn't let them into their countries. And all of a sudden they say, welcome back. We love having you. So it was a great thing. And now they do take them back. And the relationship with those Giờ đây thì countries is các growing. nước họ là phải The lấy lại relationship và is cái a người much mà better one than it was tính vượt before. biên bất hợp pháp qua Hoa Kỳ In addition to our agreements with Mexico, với Guatemala, những cái Honduras, and El thỏa thuận với Salvador, họ, với thỏa thuận với we have Mexico. systematically reformed the regulatory code to return asylum to its original legal meaning and purpose, not a free ticket for entry. A recent comprehensive report by the Department of Homeland Security and Justice show how effective our reforms have been and how disastrous their removal would be. It would be a disaster for our country. I know they're thinking about removing them. I hope they don't do that. I hope they don't. Những cái cải tổ của chúng ta là đã rất là hữu hiệu và được Bộ Nội an đánh giá, nhưng mà tôi hy vọng họ sẽ không nói là chính phủ mới sẽ không có xóa đi. And do not return home. They won't go home. And you rarely find them. It's very tough to find them. So we have aliens released in our country, many of whom are serious criminals. Chúng ta có rất là nhiều cái tình trạng gọi là thả những cái người mà bị bắt vào trong cái cộng đồng của chúng ta, trong đó có những người rất là nguy hiểm. 98% of aliens that remain in DHS custody are removed. Simply put, if you enter the United States illegally, you are apprehended and immediately, safely removed from our country. Without this core principle, there is no border. Khi mà họ bị bắt là họ phải được trả lại về cái nước họ. Nếu mà không có cái nguyên tắc căn bản đó là không thể nào mà gọi là có một cái biên giới cả. Under Title 42 of the U.S. Code, illegal immigrants are being promptly removed to protect the health of border agents, other migrants and local communities, and the public at large. Removing these protections would invite a public health catastrophe of epic proportions, as you probably know. In Tijuana, various parts of Mexico, the COVID, it's got about 24 names. I can call it from COVID to Cái vấn đề COVID thì có rất là nhiều cái tên, 24 tên luôn. Tôi gọi là cái bệnh đại dịch từ Trung Quốc. Họ luôn gọi là kẻ thù vô hình. Kẻ thù vô hình thì nó rất là ảnh hưởng rất là nặng tới lại Mexico. Họ đã bị ảnh hưởng rất nặng nề. We've achieved, and we didn't do the wall because of COVID. We did the wall because of security. Chúng ta đã không làm cái bức tường này vì COVID, mà làm vì cái vấn đề an toàn. Nhưng mà cũng đã chặn được cái vấn đề COVID này, nó ảnh hưởng từ dưới Mexico lên. The people that work here are unbelievably brave. I've seen what they have to endure, what they have to go through. They're tough. Tôi thấy mọi người ở đây làm rất là cứng rắn và rất là cực khổ. Chúng ta đã cải thiện và làm lại tốt hơn cái tổ chức ICE và giống như là cái tổ chức liên phòng biên giới. Đó là một cái công việc mà rất là khó, rất là bẩn thỉu mà họ phải làm. But these are incredibly talented people. They could probably do a lot better in terms of economics than they do here, but they love what they do and they love their country. We also put into place vital measures to protect American workers, keep out terrorists, and stop the abuse of our welfare system, where would they come up, go on our welfare. Chúng ta phải giữ lại những cái phần
welfare là without ever welfare giúp having a đỡ cho job. người Mỹ cho người Mỹ. We also have, and Họ muốn we had, but we have them all the time. We have terrorists from the Middle East coming into our country through the southern border. That was before chúng ta có cả also những cái right here. kẻ mà Because it was easier to come terrorist into từ our country through the Trung Đông southern đi border than it qua bằng was đường biên through giới phía Nam airports này, or any other means. So they'd land in South những America, kẻ khủng bố đó, they'd work their way up, and they'd come into our country. họ đi lên, And these are not people from họ the đi vào đất nước countries chúng that ta. you would suspect. These are people from some very seriously dangerous places in the Chúng ta đã Middle East. bắt được những người mà là rất And là the nguy hiểm. numbers are far greater than anybody would understand. Really far greater. Removing any of these measures would hamstring our workers, endanger our country, and cost taxpayers hundreds of billions of dollars a year. No matter our party, Chúng ta đã on the giúp need cho to tiết protect kiệm our được hàng trăm workers, our tỷ đô families, la and cho our người thọ thuế. citizens of all backgrounds, no matter who they are. In particular, if our border security measures are reversed, it will trigger a tidal wave of illegal immigration, a wave like you've never seen before. And I can tell you that already waves are starting to come up from 2,000 and 1,000 and 500 miles away. We see what's coming. And they're coming because they think that Chúng ta có thể thấy từ nhiều ngàn dặm từ xa họ đang ra tới. the name from the caravans, which I think we came up with, to the gravy train, because that's what they're looking for the gravy. This will be an unmitigated calamity for national security, public safety, and public health. It would destroy millions and millions of jobs and claim Họ đi vào đây họ sẽ hủy hoại the policies I put into place are hàng triệu uniformly công and việc strongly của những người supported Mỹ. by the men and women of ICE and Border Patrol. We worked on them together, just like we did on the wall. We worked on the policies together. Chúng tôi làm việc cũng như là làm về cái vấn đề bức tường biên giới, thì về vấn đề chính sách cũng làm việc với lại những cái tổ chức ICE, vân. Is knowingly to put America in really serious danger and to override the great career experts that have worked so hard, those from DHS. At this very moment, smugglers and coyotes are preparing to surge the border if our policies are loosened or removed. I mean, they're literally waiting. Giờ đây thì rất là nhiều những cái kẻ xấu đang đợi sẵn để mà xông vào đất nước này. Nếu mà những cái tổ chức như là ICE hay là DHS, là Bộ Nội an mà bị xóa đó. Chúng ta có rất là nhiều những cái bất đồng ở trong đất nước, nhưng mà phải đồng ý với nhau về cái chuyện bảo vệ an toàn cho biên giới, an toàn cho an ninh của nước Mỹ. Những người gác biên giới đã thề để mà bảo vệ đất nước Mỹ, cho nên là các chính trị gia không thể nào mà đưa cho họ cái lệnh là phải chống lại được cái đó. Tôi không chỉ thắng ở Texas với con số rất lớn, mà thắng ở những cái thành phố ở biên giới với rất nhiều những người gốc Mễ rất là lớn. Reconstruction means civil war, and largely Hispanic. They understand it better than anybody, and they want law enforcement to help them. Cái cộng đồng người Mễ Tây Cơ họ biết hơn ai hết, họ muốn có cái chuyện mà gọi là luật pháp và trật tự. Protection and all across DHS, law enforcement in general, you have earned the everlasting gratitude of our nation. You have no idea how much. Những người ở trong Bộ Nội an và những người bảo vệ biên giới, các bạn đã nhận được một cái sự cảm ơn của rất nhiều người trong đất nước chúng ta mà các bạn không biết đâu. Và Thượng Đế hãy chúc lành cho những người biên giới và chúng ta tại Mỹ. Đó là một cái phát biểu có thể nói là khá ngắn gọn của Tổng thống Trump ngay tại biên giới phía Nam, Alamo, Texas, khi ông đi thăm bức tường biên giới ở cái mốc là 450